Hi everyone, xin chào mọi người. Ngày hôm nay thì mình sẽ có một trải bài cho các bạn. Đó chính là thông điệp chỉ đường dành cho các bạn ngay lúc này. Thì hôm nay chúng ta sẽ có 2 tụ. Mình sẽ để các bạn chọn ở đây. Tụ nhất là cuốn sách Gieo niềm tin cuộc sống, hạt giống tâm hồn. Và cuốn thứ hai chính là tụ 2, cuốn Good Luck, bí mật của may mắn. Thì các bạn có thể chọn tụ ở chỗ này. Bài khi mà nó quay lên thì nó hơi bị ngược, nhưng mà đây là tụ 1 và đây là tụ 2. Các bạn chọn cuốn nào thì sẽ xem tụ đó nhé. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu trả bài cho các bạn. Đối với các bạn chọn tụ 1, chúng ta bắt đầu tụ 1. Thông điệp, chỉ dẫn, chỉ đường dành cho các bạn chọn tụ 1. Thông điệp, chỉ dẫn, chỉ đường dành cho các bạn chọn tụ 1. Thông điệp, chỉ dẫn, chỉ đường dành cho các bạn chọn tụ 1. Thông điệp, chỉ dẫn, chỉ đường dành cho các bạn tụ 1. Thông điệp, chỉ dẫn, chỉ đường dành cho các bạn chọn tụ 1. Thông điệp, chỉ dẫn, chỉ đường dành cho các bạn chọn tụ 1. Thì ở đây mình có lá The Emperor xuất hiện ở trong này. Thì đây có thể là một nhân vật ở trong cuộc đời của bạn, là một nhân vật người cha hoặc là người lãnh đạo rất là uy quyền, nắm vững cái quyền lực ở trong tay của mình. Tuy nhiên lại không có thường là không bộc lộ cảm xúc và khá là khô khan hay là cứng nhắc ở trong cuộc sống. Thì đây có thể là nhân vật người cha, hoặc là nhân vật mà người nam, hoặc có mang cái nguồn năng lượng mà nó không được xuôi trèo bát mái, nó không được bộc lộ cái cảm xúc ra một cách rõ ràng. Thì mình thấy một cái năng lượng nó bí bách ở đây. Thì có thể là các bạn đã đối diện với một nhân vật mà họ không có trao đi cái tình yêu, không có trao đi cái tình cảm một cách rõ ràng cho các bạn. Ở bên cạnh cái lá này thì mình có một cái lá nó rất là tươi đẹp. Đó là một lá Four of Wands. Nó mang cái niềm vui, niềm hạnh phúc của một cái sự celebration, một cái sự chúc mừng, một sự ăn mừng chiến thắng, ăn mừng với niềm vui, có thể là hôn nhân, liên quan đến cam kết hôn nhân ở đây. Và cùng với đó mình thấy một cái lá King of Swords. Lá King of Swords, một cái lá rất là rõ ràng về cái việc là có một cái nhân vật mà họ rất là vững chãi ở trên cái khả năng của họ. Họ biết họ muốn gì, họ biết họ cần phải làm gì, và họ không sợ hãi, họ không quan tâm đến người khác nghĩ gì. Và họ sẵn sàng có thể cắt bỏ cái điều gì đó mà nó không tốt trong cuộc sống của họ. Thì mình thấy rằng là với hai cái lá như thế này thì cái lá Three of Wands ở đây nó có thể là một cái mong muốn, một cái ước nguyện của các bạn về một cái mối quan hệ nó rất là tươi đẹp. Nó có cái sự cho đi nhận lại công bằng, cân bằng, và nó có thể dẫn tới sự cam kết. Tuy nhiên thì với cái năng lượng của lá King of Swords như thế này thì mình cũng có thể thấy được rằng là các bạn đã gặp một cái đối tượng có thể là không trao cho các bạn tình yêu giống như là lá Emperor, một cái tình yêu mà nó ngọt ngào, mà nó có nhiều cảm xúc. Thay vào đó là dùng lý trí nhiều hơn và suy nghĩ phân tích nhiều hơn. Và với cái lá Six of Cups như thế này thì đây có thể là một mối quan hệ liên quan đến tiền kiếp, hoặc là một mối quan hệ cũ của các bạn. Ở đó khi mà các bạn mới gặp nhau, khi mà các bạn mới tiếp xúc với nhau thì các bạn cảm nhận giống như là các bạn đã biết từ được người đó từ rất là lâu rồi. Cảm giác như người đó giống như người thân quen của mình vậy. Và ở thời gian đầu thì hai các bạn có thể là tiếp xúc với nhau, tán tỉnh lẫn nhau một cách rất là ngộ nghĩnh, rất là trong sáng hồn nhiên, rất là vô tư, rất thoải mái và ngọt ngào. Tuy nhiên thì cái năng lượng này nó khá là non nớt, nó không có chưa trưởng thành. Vì vậy cho nên là cũng cần phải cẩn trọng, bởi vì có thể là nó là một mối quan hệ rất là nhanh và nó không có cái nền tảng quá là vững chắc. Tuy nhiên thì vẫn là một cái lá rất là đáng yêu khi mà các bạn được trao đi và nhận lại những cái món quà nhỏ, những cái sự
tán tỉnh yêu thương mà nó rất là nhí nhảnh, nó rất là trẻ thơ. Giống như các bạn được gọi lại về cái tuổi thơ, các bạn được gọi lại về tuổi thơ và những cái ký ức rất là trong trẻo của các bạn. Nhưng kế cạnh cái lá vừa rồi thì chúng ta có Five of Cups, có nghĩa rằng là cái cảm giác hồn nhiên trong trẻo đó nó đã đi qua và nó để lại cho các bạn những cái nỗi buồn như thế này. Có thể là trong mối quan hệ đó nó không còn được tươi vui nữa và các bạn đã gặp những cái đổ vỡ và các bạn đang rất là buồn đau. Ở đây các bạn tập trung vào 3 cái cốc bị đổ và các bạn cúi đầu xuống như thể là một cái sự thất vọng, một cái sự buồn chán, một cái sự đau thương, và các bạn không có tập trung vào cái sự tích cực là 2 cái cốc ở đây, và các bạn cứ nhìn vào cái điều tiêu cực, vì thế các bạn càng buồn hơn. Tuy nhiên thì lá này cũng nhắc nhở cho các bạn rằng là các bạn vẫn còn những cái cơ hội, các bạn vẫn còn những cái điều tươi đẹp ở đằng sau của các bạn đây, và ở phía trước của các bạn là tương lai tươi sáng. Cho nên các bạn đừng quá thất vọng, đừng quá buồn về những điều đã trải qua, bởi vì các bạn có một cái hiện tại tuyệt đẹp, một cái hiện tại mà các bạn có thể xây dựng lại cái niềm vui, cái niềm hạnh phúc. Mỗi giây phút trôi qua đều là một cái cơ hội mới để cho các bạn có thể xây dựng lại cái cảm xúc ở trong mình, xây dựng lại cái sự vững chắc ở trong trái tim, trong tâm trí của các bạn, để các bạn vững tin, các bạn bước tiếp và các bạn có những cái lựa chọn mới tốt đẹp hơn. Thì đây chúng ta có lá Nine of Wands, đó chính là một cái nguồn năng lượng rất là mới, một cái nguồn năng lượng đầy lửa. Và cái người Nine of Wands như này lao về phía của các bạn, chạy về phía của các bạn, bởi vì họ có cái sự đam mê dành cho các bạn, họ có thích bạn và các bạn, và họ muốn trao cho bạn một cái điều dễ thương, một cái sự quan tâm, một cái sự cho nhau những cái cảm giác mới lạ. Và đây chính là một cái lá bài mà nó xuất hiện rất là nhanh. Nó có thể đi nhanh, tuy nhiên nó cũng sẽ đem đến cho các bạn một cái cảm giác mới, một cái cảm giác tươi vui, nhiều lửa ở đây. Thì đây có thể là dấu hiệu về một cái người mới bước vào trong cuộc sống của các bạn, và có thể là mang một cái vibe mà nó rất là dễ thương nhưng mà cũng rất là nhiều lửa. Ở cuối bộ bài mình có lá The Devil, thì có thể là đây là một trong những cái lời nhắc cho các bạn về cái mối quan hệ các bạn đã có hay là đang có, về cái việc rằng là các bạn có một cái sự nghiện ngập nào đấy, các bạn có một cái sự phụ thuộc nào đấy vào nhau. Và cái xiềng xích ở đây nó giống như là một cái thói quen, có thể là thói quen không tốt về ăn uống, thói quen không tốt về việc là các bạn sinh hoạt hàng ngày, hoặc là thói quen không tốt trong một cái mối quan hệ hay là trong cái công việc sự nghiệp của các bạn. Chẳng hạn các bạn cũng có thể là tham công tiếp việc quá nhiều, làm cho các bạn bị rối trí, làm cho các bạn bị stress, rồi các bạn bị overthinking chẳng hạn. Thì đây là cái lá nhắc nhở cho các bạn về việc là các bạn hãy xem xét lại cái chế độ ăn uống, chế độ sinh hoạt, sinh sống và các mối quan hệ của các bạn, xem các bạn còn điều gì nó chưa lành mạnh thì các bạn chỉnh sửa để cho nó tốt đẹp hơn. Thông điệp chỉ đường dành cho các bạn, mình có lời khuyên, lời chỉ đường dành cho các bạn. Ở đây mình có lá Six of Wands như thế này, là một cái dấu hiệu mang tính chất thành công, một cái sự chiến thắng trở về sau một cái sự chiến trận, sau một cái sự cố gắng, sau những cái sự nỗ lực thì các bạn giành được cái ngôi vị chiến thắng như thế này. Thì đây có thể là một cái lá bài nhắc nhớ cho các bạn về cái việc rằng là tất cả những cái thứ các bạn cố gắng, các bạn nỗ lực, các bạn hy vọng, các bạn đặt niềm tin vào trong nó có khả năng thực sự dẫn tới thành công, và các bạn có thể mang cái chiến lợi phẩm này về và có thể là tặng cho mình và chúc mừng cho bản thân mình về cái sự cố gắng, về tất cả những cái sự dồn tâm sức các bạn vào, tận tụy các bạn làm việc, các bạn hoặc là bồi đắp vào trong một mối quan hệ tình cảm thì các bạn sẽ có cái hoa thơm trái ngọt, các bạn sẽ có được cái sự chúc mừng từ chính bản thân mình, từ cái người đối phương và từ những người xung quanh. Tiếp theo thì mình sẽ lấy một vài lá Oracles để xem là chuyện, để thêm vũ trụ có một cái thông điệp tình yêu thương dành cho các bạn như thế nào. Ask for help. Ask for help. What do you really need?
Be willing to accept support. Thì đây là một cái lá cho thấy rằng là các bạn đang cần một cái sự giúp đỡ. Có thể là các bạn đang không biết phải làm như thế nào, các bạn rối trí và bối rối ở trong cái tình huống hiện tại của các bạn, thì các bạn đừng ngại là ask for help, tức là các bạn sẽ nhờ đến một người nào đó để giúp các bạn. Ở đây có thể là những cái người mà thực sự quan tâm đến các bạn, những cái người mà họ sẵn sàng, sẵn lòng, họ cởi mở, họ lắng nghe các bạn một cách thực sự chân thành, và các bạn ấy có thể có một cái nhìn rất là khách quan để đưa ra cho các bạn những cái lời khuyên tốt đẹp. Thì đây chính là một cái lá bài như vậy. Đừng ngại để đưa ra cái sự đừng ngại để có thể đi nhờ sự giúp đỡ của người khác, bởi vì là thế giới quanh chúng ta rất là nhiều tình yêu thương vô điều kiện, rất là nhiều tình yêu thương tươi đẹp. Cho nên là các bạn hãy sẵn lòng mở lòng mình ra để có thể hỏi những cái người xung quanh, những cái người mà thực sự là yêu thương các bạn và chân thành với các bạn. Họ sẽ đưa cho các bạn cái nhìn khách quan của họ. Từ đó thì các bạn có thể soi chiếu vào bản thân của mình và đưa ra một cái quyết định dành cho bản thân. Thông điệp chỉ đường dành cho các bạn. Tụ 1. Thông điệp chỉ đường dành cho các bạn. Chọn tụ 1. True love. Mình có lá true love ở đây. This love is once in a lifetime. Thì mình thấy rằng là các bạn ở trong tụ bài này là các bạn mà thực sự các bạn rất là lãng mạn, và các bạn cũng rất là coi trọng cái sự cam kết, cái sự vun vén cùng với nhau ở trong một mối quan hệ lành mạnh và lâu dài. Các bạn yêu thích sự lâu dài và cần có một cái sự đảm bảo về cái tình yêu của các bạn là một cái sự an toàn. Thì ở lá này nó khẳng định một lần nữa là vũ trụ hiểu các bạn. Vũ trụ hiểu các bạn mơ ước điều gì, các bạn cần điều gì, và vũ trụ sẵn sàng giúp đỡ các bạn để đạt được cái điều đó. Và các bạn là người mà luôn muốn cái true love dành cho mình, có thể ở bên cạnh người đó cả cuộc đời, cả cái kiếp sống này, thậm chí là vượt lên trên cái kiếp sống này nữa. Thì mình thấy rằng đây là một cái lá bài rất là đẹp, cho thấy cái tâm hồn của các bạn là một tâm hồn rất là xinh đẹp, rực rỡ, và các bạn yêu thích những cái điều nó chân thành, nó thật ở trong cuộc sống. Thông điệp chỉ đường, thông điệp chỉ dẫn dành cho các bạn. Chọn tụ 1. Thông điệp chỉ đường, thông điệp chỉ dẫn dành cho các bạn. Chọn tụ 1. Thông điệp chỉ đường, thông điệp chỉ dẫn dành cho các bạn. Chọn tụ 1. Relationship patterns. It takes strength to recognize the need for change. Ở đây thì mình có lá cái relationship patterns như thế này. Nó nói về những cái vòng lặp đã xuất hiện ở trong cái mối quan hệ của các bạn, ở trong cuộc sống của các bạn. Nó cứ lặp đi lặp lại, lặp đi lặp lại. Các bạn break the habit. Tức là các bạn phá bỏ cái thói quen cũ, phá bỏ cái vòng lặp, cái chu kỳ cũ, nhưng mà nó cứ quay đi quay lại. Và các bạn chưa có thể là dứt khoát được với cái sự lựa chọn của mình. Thì đây là một cái lá mà vũ trụ muốn nói với các bạn là vũ trụ đang ủng hộ các bạn, và vũ trụ muốn các bạn thực sự dùng cái sức mạnh ở bên trong của mình để mà các bạn đưa ra một cái quyết định, các bạn đưa ra những cái sự lựa chọn đúng ở trong cái con đường đi của các bạn, để các bạn dừng, và các bạn dừng được, các bạn kết thúc được một cái vòng lặp, một cái chu kỳ, để các bạn bước sang một cái chu kỳ mới, nó tuyệt vời hơn, nó đẹp đẽ hơn, nó xứng đáng với các bạn hơn. Thì các bạn có thể phá bỏ cái patterns, phá bỏ được cái vòng vây, cái vòng luẩn quẩn mà nó không giúp cho các bạn nữa, và nó không phù hợp nữa cho cái sự phát triển cá nhân của các bạn. Rồi, với cái lá như vậy mình sẽ rút thêm một vài thôi, một vài lá oracle nữa cho các bạn. Thông điệp chỉ đường cho các bạn. Thông điệp chỉ đường dành cho các bạn. Tụ 1. Thông điệp chỉ đường dành cho các bạn. Tụ 1. Ok. Thứ nhất là mình có lá Children. Your love life is being affected by children. Một cái lá bài liên quan đến children như thế này, tức là những đứa trẻ. Thì có thể rằng là trong mối quan hệ của các bạn là có ai đó đã có con, hoặc là những đứa trẻ này thì chính là inner child của các bạn, chính là những đứa trẻ bên trong của các bạn mà các bạn cần phải chữa lành đứa trẻ bên trong, để các bạn có thể
giống với với bản chất thực sự của các bạn, giống với cái bản thể chân thật, đầy tình yêu thương, đầy cái sự niềm vui, đầy cái sự hiếu kỳ, tò mò về thế giới, về cuộc sống, và có thể yêu thương cuộc đời, yêu đời như những đứa trẻ hồn nhiên, trong sáng, vô tư. Thì khi đó các bạn sẽ biết rằng các bạn cần gì, muốn gì, và các bạn phù hợp với điều gì ở trong cuộc sống. Và khi đó các bạn sẽ biết rằng là cái điều gì đem lại cho các bạn hạnh phúc, đem lại cho các bạn cái sự ổn định, cái sự yêu thương đong đầy ở trong trái tim của các bạn, và cái sự soi sáng ở trong tâm trí, cái sự trí tuệ của riêng các bạn. Thì nó không xuất phát từ đâu xa, nó xuất phát từ ngay trong bản thể của các bạn, với nhờ cái sự kết nối của các bạn với cái thế giới bên trong, và ở đó có đứa trẻ bên trong của các bạn. Make the effort. Great love is worth taking the steps you're guided to take. Make the effort như thế này thì mình thấy rằng là trong cái mối quan hệ của các bạn thì bạn là cái người rất là cố gắng. Các bạn rất là cố gắng để có thể là làm nóng cái mối quan hệ, hun đúc cái mối quan hệ cho nó trở nên tuyệt vời, cho nó trở nên tuyệt đẹp. Và các bạn là người rất có trách nhiệm cho chuyện đó. Các bạn thích yêu và thích được yêu. Chuyện đó rất là đáng yêu, chuyện đó thực sự rất là dễ thương. Và trái tim của các bạn hồn nhiên trong sáng, trái tim của các bạn mong muốn một tình yêu như những đứa trẻ vậy. Cho nên cái sự cố gắng của các bạn được vũ trụ nhìn thấy, và vũ trụ rất thấu hiểu cho các bạn, và các bạn mong muốn điều gì ở trong một mối quan hệ của mình. Thì đây là một cái lời động viên từ vũ trụ rằng là bạn đã rất là cố gắng, và cái sự cố gắng nỗ lực đó được vũ trụ công nhận, và các bạn xứng đáng với những cái món quà tuyệt vời, các bạn xứng đáng với những người mà yêu thương các bạn lành mạnh. Và cuối cùng thì mình có lá Love Self First. Self-respect make you more romantically attractive. Love yourself first. Mình nghĩ đây là một cái lá các bạn đã biết rồi, một cái lá mà rất là nhiều cái sự nhắc nhở ở trong đó. Trong đó thì cái sự nhắc nhở dành cho các bạn đó là hãy yêu bản thân mình trước khi các bạn dành tình yêu thương cho một người khác. Bởi vì chúng ta chỉ có thể chia sẻ cái điều mà chúng ta có, còn chúng ta không thể sẻ chia cho người khác cái điều mà chúng ta không có được. Bởi vậy cho nên khi mà bạn có cái tình yêu dành cho bản thân rất là dồi dào, giống như nước biển, đại dương mênh mông bao la, thì các bạn cũng sẽ có cái tình cảm dành cho người khác, và có thể yêu thương họ một cách lành mạnh, mà không cảm thấy bản thân bị bòn rút năng lượng. Vì thế cho nên là đây là một cái lá mà vũ trụ vừa khuyến khích các bạn, vừa nhắc nhở các bạn, và cũng là một cái lời yêu thương dành cho các bạn, rằng là hãy trân trọng bản thân của các bạn, yêu thương bản thân của các bạn, và trân quý cái sự tốt đẹp, cái điều tuyệt vời ở trong trái tim, ở trong tâm hồn của các bạn. Bởi vì vũ trụ yêu thương các bạn rất nhiều. Vì vậy để chuẩn bị cho các bạn những cái điều tuyệt vời trong cuộc sống, những cái điều thực sự lành mạnh, những cái điều thực sự tuyệt vời hơn, màu sắc hơn, màu nhiệm hơn ở trong cuộc đời, thì các bạn phải là cái người mà tạo nên cái tình yêu đó ở trong bản thân của bạn trước. Thì thế giới bên ngoài nó sẽ phản ánh được cái điều mà nó ở trong tâm của các bạn. Giống như cái câu tâm sinh tướng vậy, thì thế giới bên ngoài nó sẽ phản chiếu lại những cái điều ở bên trong của các bạn. Thì đây chính là thông điệp mà các bạn mà vũ trụ dành cho các bạn ngày hôm nay. Mình rất mong là các bạn đã đón nhận được những thông tin bổ ích. Và đây là thông điệp dành cho các bạn tụ 1. Bye bye. Ok, xin chào các bạn tụ 2. Các bạn chọn cuốn sách Bí mật của may mắn này, và chúng ta sẽ trải bài cho các bạn ngay bây giờ. Chào các bạn tụ 2. Thông điệp của vũ trụ dành cho các bạn tụ 2 là gì? Sorry mọi người đã câu học của mình. Thông điệp vũ trụ dành cho các bạn tụ 2. Thông điệp chỉ đường dành cho các bạn tụ 2. Thông điệp chỉ đường dành cho các bạn tụ 2. Thông điệp chỉ đường dành cho các bạn tụ 2. Thông điệp chỉ đường dành cho các bạn tụ 2. Thông điệp chỉ đường dành cho các bạn tụ 2. Ở đây mình có lá Ten of Swords như thế này.
Đây là một cái lá mà thực sự nhìn vào thì nó rất là đáng sợ đúng không? Và nó hơi ghê một chút xíu khi mà những thanh kiếm đâm vào người như thế này, 10 thanh kiếm đâm vào người của nhân vật ở trong lá bài như thế này, thì nó nói về việc là các bạn đã chịu những cái tổn thương vô cùng lớn và nó rất là đáng sợ. Và ở đó thì cái nguồn năng lượng của các bạn dường như là không còn cái điều gì có thể tồi tệ hơn nữa, bởi vì đây là lá mà cực là đau thương và các bạn đã trải qua quá nhiều sóng gió mệt mỏi, trải qua những cái khó khăn, những cái sự đau thương ở trong cuộc sống mà các bạn cảm nhận như là các bạn bất lực, các bạn không còn có thể làm điều gì được nữa. Và ở giây phút này thì giống như các bạn ở trong một cái khoảnh khắc mà nó vô cùng thương đau, nó giống như các bạn không còn có khả năng để làm điều gì nữa và chỉ có thể nằm đó và chờ xem cái điều gì nó xảy ra tiếp theo. Nhưng được một cái đó chính là cái lá này cũng là một cái lá mà báo hiệu về việc là chu kỳ kết thúc, tức là nó đã đau quá đến mức độ mà không thể đau hơn được nữa rồi, cho nên các bạn không cần phải lo lắng và các bạn có thể buông xuôi. Buông xuôi ở đây không có nghĩa là các bạn từ bỏ cái cuộc sống của mình, mà các bạn biết buông bỏ những cái điều mà nó không phù hợp với bản thân nữa. Và các bạn chấp nhận rằng là mình đang đau đớn, các bạn chấp nhận rằng là mình đang bị những thanh kiếm nó đâm vào sau lưng và mình cần một cái khoảng thời gian và cần cái sự chăm sóc lại cho bản thân, chăm sóc lại cho cái sự hiện diện, cho cái sự sống của bản thân mình. Và các bạn thừa nhận được rằng là các bạn đã trải qua một cái sự đớn đau mà nó không thể nào phủ nhận được. Thì ở đây mình cũng có cái lá The Magician ở bên cạnh như thế này, thì có thể rằng là các bạn đã trải qua một cái mối quan hệ mà ở đó nó có cái sự thao túng, nó có một cái sự đối xử với nhau không được công bằng, và có thể các bạn bị người ta lợi dụng, bị người ta thao túng tâm lý, bị người ta gaslighting, tức là bị người ta lạm dụng về mặt thể chất, tinh thần của các bạn. Tuy nhiên thì nó cũng nói về một lá bài màu vàng như thế này, nó cũng nói về việc rằng là các bạn có cái khả năng trong cuộc sống của mình, có cái khả năng của một cái người karmist, có một cái khả năng của một cái người giả kim để có thể là các bạn thay đổi cái cuộc sống của các bạn manifest cái điều tốt đẹp hơn trong cuộc sống, thu hút những cái điều tuyệt đẹp hơn trong cuộc sống sau một cái chu kỳ nó đớn đau như thế này. Và đây là một cái lá bài mang tính cái cơ hội rất là nhiều ở đây, tức là sau khi các bạn trải qua những cái điều đó thì những cái ly tình cảm yêu thương nó tràn đầy trong các bạn, cái ly tình cảm tình thương vô điều kiện nó tràn ngập ở trong các bạn, và các bạn có những cái cơ hội mới, có thể về tình cảm, có thể về công việc, sự nghiệp, học hành, là các bạn được cái niềm vui, hạnh phúc nó rất lớn, nó trù phú, nó rào rạt, và các bạn không cần phải lo nghĩ về quá khứ nữa. Và có thể đến lúc đó thì các bạn sẽ cảm thấy rằng là quá khứ của các bạn nó trải qua để dạy cho các bạn những bài học, và các bạn bước lên một cái trang mới, và cái điều đó khiến cho các bạn không còn đau thương, không còn cảm thấy mệt mỏi, đớn đau như quá khứ nữa. Và đây chính là cái lời hứa hẹn ở trong tương lai. Mình có là Queen of Cups. Cái điều này mình cảm nhận được rằng đây chính là năng lượng của các bạn, là năng lượng của những người mà rất là giàu tình yêu thương, sự nhân ái, nhân văn ở trong trái tim của cô ấy. Hoặc có thể bạn là nam nhưng mà bạn cũng rất là dịu dàng, bạn rất là giàu cái sự lòng thương dành cho người khác, và có rất là nhiều cảm xúc, có trực giác tốt, và luôn luôn muốn đầu tư vào trong cái câu chuyện mà các bạn, cảm xúc của các bạn. Bạn có nhiều cảm xúc khác nhau và bạn có thể đầu tư vào cảm xúc của mình, ở người này người khác, hoặc vào những cái tình huống của các bạn. Và đây là điều vũ trụ rất yêu thương của các bạn, bởi vì vũ trụ biết được trái tim của các bạn đẹp đẽ như thế nào, ấm áp như thế nào, và các bạn giống như là một người luôn luôn ở đó để có thể là thương cho những cái số phận, những cái mảnh đời mà không được tốt đẹp. Khi mà các bạn nhìn thấy những cái người đau khổ thì bạn cũng thấy khổ đau thay cho họ, bạn cũng cảm nhận được trong trái tim mình được cái nỗi đau đó, và bạn luôn muốn giúp cho những cái người xung quanh và những cái người mà khốn khổ như vậy để họ có cuộc sống tốt đẹp hơn. Ở đây mình có lá Eight of Wands như thế này, thì nói về việc rằng là sẽ có những cái sự giao tiếp đến đây dành cho các bạn. Có thể là dành cho cái người mà
đang ở trong mối quan hệ của các bạn, hoặc là đang ở trong mối quan hệ mập mờ, hoặc là đang mới bắt đầu vào trong quan hệ của các bạn. Thì đây là cái sự communicate mà có thể thấy rằng là nó xảy ra cho các bạn rất là nhanh và nó đang tới. Và có thể là những cái thông tin về công việc, sự nghiệp, học hành cũng như vậy, nó tới rất là nhanh ở đây. Và nó báo hiệu một cái niềm vui mới nào đó cho các bạn. Ở bên cạnh thì mình có một cái lá và nó là lá phụ ở trong cái bộ bài thôi. Nhưng mà mình thấy được rằng là ở đây có hai cái người họ đang âu yếm yêu thương lẫn nhau. Thì đây, cái điều này có thể thấy rằng là có một ai đó đã nằm ở trong trái tim của các bạn rồi. Và có thể bạn cũng đã nằm ở trong trái tim của họ. Và cả hai đều thích nhau, cả hai đều thương yêu nhau và mong muốn tác hợp cho hai bên có thể là ở bên cạnh của nhau trong một khoảng thời gian. Ở cuối bài mình có lá Nine of Swords, tức là một cái lá mà nó cũng rất là nhanh, vung kiếm này rất là nhanh như thế này. Cảm giác như là họ muốn giao tiếp với bạn, họ là cái người có khả năng giao tiếp hiệu quả và muốn nói chuyện với các bạn, muốn trao cho các bạn những cái thông tin, những cái lời nói, những cái lời có thể là hứa hẹn gì đó với các bạn. Và họ đến rất là nhanh, họ không có sợ hãi, họ kiên cường, họ cảm thấy muốn trao cho các bạn những cái tin tức lành. Và họ là một cái nhân vật có thể là chưa trưởng thành, hoặc là quá là trưởng thành như những cái người trung tuổi, nhưng mà họ có thể là người trẻ. Tuy nhiên họ cũng rất là muốn bày tỏ cho các bạn những cái điều tươi đẹp gì đó, những cái lời tán tỉnh nào đó dành cho các bạn chẳng hạn. Hoặc đây có thể là một cái thông tin mà tới rất là nhanh cho cái công việc của các bạn. Và người ta hứa hẹn với các bạn rằng là các bạn có thể có được những cái cơ hội mới, có được những cái chức vụ mới ở trong cái công việc của các bạn. Thì đây là cái thông tin như vậy, nó tới rất là nhanh, giống như cái lá vừa rồi mình nói là Eight of Wands. Thông điệp dành cho các bạn, thông điệp chỉ đường dành cho các bạn tụ 2. Thông điệp chỉ đường dành cho các bạn tụ 2. Thông điệp chỉ đường dành cho các bạn tụ 2. Thông điệp chỉ đường dành cho các bạn tụ 2. Ok, thì mình thấy rằng mình có Four of Cups, được rằng là các bạn đã trao đi một cái tình cảm cho một ai đó, nhưng mà có thể rằng là người ta đã có những cái sự lựa chọn khác, và bạn trao đi cái sự chân thành cho người ấy, nhưng mà người ta lại không đón nhận cái tình cảm đó. Có thể là họ vẫn cảm thấy ổn trong cuộc sống của họ hiện tại và họ không cần một cái ly tình cảm nào đó khác chẳng hạn, hoặc là một cái lời mời mà bạn dành cho người ta, nhưng mà người ta đã có những cái lời mời khác rồi và họ vẫn bình thản trong cuộc sống của họ. Hoặc là những cái người này có thể họ cần một cái sự cải thiện bản thân, tuy nhiên thì họ cố chấp một chút, họ vẫn muốn sống theo cái cách riêng của họ và theo những cái cách từ trước đến giờ của họ. Thế đây là một cái lá mà có thể rằng là một cái sự phân vân khi người ta đưa ra cái sự quyết định của người ta. Thì ở đây có một cái lá đưa một chiếc cốc, mình thấy nó rất là chân thành, rất là quý và trân trọng. Tuy nhiên thì cái người này nhìn ra chỗ khác, nhìn ra những cái ly khác. Thì đây là một cái sự giống như một cái lời từ chối vậy. Và mình có lá Three of Cups như thế này. Thì cái lá này thì nó có thể nói về cái niềm vui, sự ăn mừng, chúc mừng giữa bạn bè, giữa những cái người khác nhau. Nhưng cũng có thể nói về việc rằng là cái sự tái hợp với người cũ, hoặc là liên quan đến việc rằng là có người thứ ba ở đây. Thì nếu như có người thứ ba thì có thể là một ai đó đi chơi rồi hẹn hò với người khác mà không phải là bạn, hoặc là nó sự xuất hiện của người thứ ba nó gây ra cái cảm xúc rất là không vui. Khi mình nhìn thấy cái lá này thì mình thấy là các bạn đang không vui trong cái lá bài đó. Thì đây là lá bài Three of Cups. Và cuối bộ bài mình có lá The Temperance ngược. Thì có thể rằng là đây chính là cái lá nhắc lại cho các bạn về việc là các bạn cần phải yêu thương bản thân của mình. Yêu thương bản thân của mình trước, các bạn cân bằng cái cảm xúc, cái tình cảm,
cân bằng cái năng lượng ở bên trong của mình, để các bạn cảm thấy có thể là cơ thể của các bạn rồi con người của các bạn nó được cân bằng, nó được có cái nguồn sống, nó được cảm thấy yêu đời, nó cảm thấy cân bằng và hoạt động và làm việc một cách lành mạnh, hiệu quả, và cơ thể cho đến tâm hồn, linh hồn của các bạn được yêu thương đầy đủ, thì lúc đó các bạn mới có thể làm những cái việc khác được. Vậy thì yêu thương bản thân của các bạn trước, chăm sóc cho bản thân của các bạn trước khi mà các bạn trao đi cái tình yêu thương nào đó dành cho người khác. Thì đó là một số lá tarot. Bây giờ thì mình sẽ trải cho các bạn một chút oracle xem có thông điệp chỉ đường nào để cho các bạn chọn tụ 2. Thông điệp chỉ đường dành cho các bạn chọn tụ 2. Thông điệp chỉ đường dành cho các bạn chọn tụ 2. Thông điệp chỉ đường dành cho các bạn chọn tụ 2. Mình có lá Be supportive, make a genuine effort to show you care. Đây là một lá mang tính chất là ủng hộ. Thì mình thấy rằng là bạn chính xác như cái thông điệp vừa rồi mình đã có nói trước đó, đấy là các bạn là cái người mà rất là tốt bụng, mà các bạn sẵn sàng có thể giúp đỡ những cái người khác để có thể thể hiện cho họ thấy rằng là bạn quan tâm đến người đó, bạn có sự yêu thương, yêu thích đến cái người đó chẳng hạn như vậy. Thì đây là một cái lá nó khẳng định lại một lần nữa là các bạn là cái người có cái lòng nhân ái, có một cái trái tim rất nhân hậu, đôn hậu, giàu cái tình yêu thương, và các bạn có rất nhiều tình cảm và muốn trao nó cho những cái người khác, cho cái người thân yêu của các bạn, cho người yêu của các bạn, thậm chí là những cái người xung quanh, thậm chí là những cái người lạ cũng như vậy. Và các bạn muốn ủng hộ cho những cái người khác để họ có thể là có một cái cuộc sống tốt đẹp. Bạn rất là giàu cái lòng nhân ái như vậy. Ở đây mình có lá The Union of Hearts, A love connection defies explanation. Thì đây mình thấy rằng là mình có lá Union of Hearts như thế này, nó cho thấy rằng là các bạn rất là mong muốn một cái tình cảm nó đong đầy, nó có hai chiều như thế này. Các bạn nhìn vào hai lá này, khi mà có hai cái cặp đôi với năng lượng nữ tính và nam tính, họ ôm nhau rất là nồng nhiệt, nồng cháy như thế này, rất là ấm áp, tình yêu thương như thế này, thì mình thấy rằng là các bạn xứng đáng với một tình yêu như vậy. Và không cần phải giải thích tại sao, bởi vì các bạn vốn dĩ là một cái người rất là tươi, rất là trong sáng, rất là tươi đẹp, với trái tim ấm áp và một cái trái tim mà sẵn sàng trao đi và nhận lại một cách rất là công bằng. Thì các bạn xứng đáng với một cái tình cảm như thế này. Và bên cạnh đó thì mình có lá Have patience. Love is patient and kind always. Bạn, lá này nói về việc rằng là hãy kiên nhẫn trong hành trình yêu thương của các bạn, trong hành trình tình yêu của các bạn. Bởi vì rằng là tình yêu chính là sự kiên nhẫn và tốt bụng, luôn là như vậy, luôn là trao đi và nhận lại một cách công bằng. Và có khi có người này nói rằng là tôi yêu người đó nhiều hơn, hoặc là người này yêu người khác nhiều hơn, nhưng cái điều quan trọng ở đây nó không phải là yêu hơn, nhiều hơn hay là không nhiều hơn. Nó quan trọng là các bạn phải có cái sự kiên nhẫn và cái sự tốt bụng dành cho nhau, thấu hiểu lẫn nhau, và có cái trí tuệ, trí huệ ở đó, để khi mà các bạn không nhìn thấy được tương lai, không nhìn thấy được ánh sáng ngay lập tức, thì các bạn có cái sự kiên nhẫn để các bạn bước đi, để các bạn thực sự đi trên hành trình đúng của mình. Và các bạn biết trao đi và nhận lại, chứ không chỉ nhận lại, và cũng không phải cho đi, chỉ cho đi. Thì đây là một cái lá rất là đẹp về việc rằng là các bạn hãy kiên nhẫn trên cái con đường của các bạn, bởi vì chắc chắn vũ trụ sẽ đem đến cho các bạn cái người đúng đắn, những cái người chính xác, những cái người mà thực sự yêu thương các bạn một cách xứng đáng, yêu thương các bạn một cách nồng nhiệt như các bạn luôn luôn mong muốn. Tuy nhiên thì hãy bình tĩnh và hãy yêu thương bản thân của các bạn trước, và dành thời gian cho bản thân mình trước. Sau đó thì vũ trụ sẽ cho các bạn được tận hưởng, cho các bạn được trải nghiệm một cái tình yêu mà nó ngọt ngào, mà nó cháy bỏng, mà nó nhiều lửa, và nó nhiều cái sự quan tâm, chăm sóc lẫn nhau. Đó là một cái lời hứa hẹn từ vũ trụ. Và đây là một cái thông điệp
mà mình muốn dành cho các bạn tụ 2 ngày hôm nay, thông điệp chỉ đường dành cho các bạn. Mình rất mong là các bạn đã đón nhận được những thông tin, những cái thông điệp hữu ích, và nhớ like, share và đăng ký để xem nhiều nội dung hơn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.